cái bánh ô tô của anh nó bị kẹt rồi. Nhưng mà anh ở tận ngoài thị trấn này cơ. Ra To à? cửa công đông nhỉ? Cửa bánh xe đấy nhỉ? Vâng vâng. Thế đợi chị tí cứ gửi review cho chị nhé. Vâng vâng. Ừ. Cái bánh bên này nó không quay á, nó không quay được. Rất là pin hay là cái gì? Cabin bên trong chắc không biết học gì, nó không quay được bánh đâu. Có làm được không? Biết thì mình có sẵn ở đây mà không biết làm. Làm cho anh cái gì? Vâng, thế thì anh làm được rồi. Tháo được. Cái này làm chuyện gì? Không làm được đâu. Gọi xem alo Ly à? Em có biết tháo được cái bánh ô tô không? Có anh ạ. Cái bánh ô tô của anh nó bị kẹt rồi. Mà anh ở gần đâu? Nhưng mà anh ở tận ngoài thị trấn này cơ. Ra ra hộ làm được không? Em ra hộ anh làm được không? Bây giờ ấy. Vâng. Nhưng mà em có biết chỗ không? Ngoài thị ngoài thị trấn này xa lắm. Để anh gửi vị trí cho nhá. Gửi qua Zalo xong là đi theo địa chỉ về qua bên này. Anh ở đây chờ. Nhưng mà phải mang đồ đầy đủ vào nhé. Nhưng mà ở đây mình có một khẩu bán rồi. Thế gửi định vị cho là ra luôn hộ nhé. Tháo xem bên trong nó kẹt bi hay cái gì. Tí nữa em gửi định vị đi cho chị á, sau là chị cứ vào trong trung tâm cái đường tránh nhé. Vâng. Sửa Rồi cái em gửi cho chị. sửa ô tô à? Sửa công đông chị ạ. À. Sửa bánh xe đấy chị ạ. Vâng vâng. Thế đợi chị một tí cứ gửi review cho chị nhé. Vâng vâng. Ừ.
bánh bên này nó không quay ấy, đi nó không quay được rồi. Không biết hỏng đi hay hỏng cái gì. Bánh bên này này. Vâng. Cabin bên trong chắc không biết hỏng gì, nó không xoay được bánh rồi. Có làm được không? Có. Đây cũng Kích thì mình có sán ở đây mà không biết làm. À, đây. Cứ làm. Thế em cứ ở đây làm nhé. Thế anh vội đi đâu à? Anh đi lên trên này một tí. Thì anh cứ đi xong tí qua lại. Có mở không? Tí của bộ xem ở bên trong nhé. Làm nhé, anh lên trên uống nước một tí. Vâng, thế tí anh qua lại. Tắt nước lắm rồi.
Chưa? Được đấy anh ạ. Em đang hạ ke xuống rồi. Bôi mới cho anh chưa? Bơi rồi. Cái bánh bao giờ làm được chứ nhỉ? Ok rồi đấy. Mỗi bôi chỗ này thôi đúng không? Vâng. Thế Cái đồ của anh đi. biết bao nhiêu tiền đấy? Em lấy tiền mỡ, tiền phôi với lại 300 gì đấy. 300 à? Vâng. Vì đồ của anh. Kiểu con lọ mà không biết, không có. Vừa đủ 300.